Bạn đang nghe chuyện tại Mèo Audio. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. Khi cô giáo xuyên vào chuyện thanh xuân và bị học sinh crush tới phát điên. Nếu có một giải thưởng dành cho người xui nhất hành tinh, tôi, Lâm Tư Giao, 27 tuổi, giáo viên dạy ngữ văn, chắc chắn sẽ đoạt quán quân. Chỉ vì chấm bài thi đêm khuya, uống cà phê hòa tan quá hạn, rồi tiện tay đọc thử cái chuyện học đường đang hot trên mạng tên tình đầu của học bá. Mà sáng dậy tôi thấy mình đang đứng trên bục giảng, trước mặt là 40 gương mặt học sinh đang nhìn tôi như thể tôi vừa phá hỏng hôn lễ của họ. Trên bảng đen viết rõ ràng dòng chữ phấn trắng. Lớp 11A1, tiết văn, giáo viên Lý Tư Giao. Khoan, Lý Tư Giao, tôi là Lâm Tư Giao. Sao cái thế giới này còn copy paste sai chính tả vậy? Cơn hoảng chưa kịp lên đến đỉnh thì trong không khí bỗng vang lên một giọng điện tử lạnh tanh. Cảnh báo, nam nữ chính sắp hôn nhau, xin giáo viên nhanh chóng ngăn chặn. Tôi sững người. Nam nữ chính, ai cơ? Theo phản xạ nghề nghiệp, tôi đảo mắt một vòng, liền bắt gặp cảnh tượng đi vào lòng đất, một cậu học sinh mặc đồng phục nửa cài nửa mở, tóc rối, ánh mắt lười nhác nhưng lại cực kỳ đẹp trai, đang cúi sát mặt cô lớp trưởng xinh như tranh vẽ. Khoảng cách giữa họ chỉ còn một hơi thở. Thầy tổ nghiệp sư, đây là tiết văn chứ không phải phim thần tượng nhé. Tôi hét lên, tay cầm viên phấn trong vô thức. Viên phấn bay một đường cong hoàn hảo, đáp thẳng vào trán cậu học sinh kia, bụp một tiếng vang dội. Cả lớp nín thở. Cậu học sinh ngẩng đầu, ánh mắt đen thẫm nhìn tôi, gương mặt vừa ấm ức vừa có chút thích thú. Cô giáo mới à? Cậu nhếch mép, giọng khàn trầm. Tôi nghiến răng, nếu đây là chuyện thì chắc tôi vừa đánh trúng nam chính phản nghịch rồi. Tan học, tôi cố giữ bình tĩnh mà ngồi trong văn phòng giáo viên. Hệ thống điện tử vô duyên kia lại vang lên. Nhiệm vụ phụ, duy trì kịch bản gốc, không để cốt truyện sụp đổ. Phần thưởng, trở về thế giới thật. Tôi cười khổ. Vậy là tôi xuyên vào chuyện thật rồi. Mà oái oăm thay, nhân vật cô giáo Lý trong nguyên tác chính là người chuyên ngăn cản tình yêu học trò, bị cả trường gọi là kỳ đà cản mũi số 1. Cuối chuyện, cô bị đuổi việc, xấu hổ bỏ đi nước ngoài, bi kịch đến mức tôi đọc còn muốn khóc thay. Và giờ, tôi chính là cô ta. Hôm sau, khi tôi bước vào lớp, bầu không khí liền rền rĩ. Một học sinh bàn cuối vừa ho khan, cô ơi, hôm nay em cảm thấy không khí tình yêu trong lớp hơi đặc quá, cô có định xịt thuốc trừ sến không ạ? Cả lớp cười dần. Tôi đặt sách lên bàn, mỉm cười. Được thôi, nếu em muốn trừ, tôi cho thêm bài tập văn nghị luận, phân tích hậu quả của việc yêu sớm khi điểm trung bình môn văn chỉ có 4.2. Cả lớp im bặt, như vừa bị đóng băng. Giữa bầu không khí chết lặng ấy, nam sinh hôm qua, Trì Dịch, dựa lưng vào ghế, gõ ngón tay lên bàn, cười nhàn nhạt. Cô giáo, nếu yêu sớm mà viết văn hay hơn, thì có được cộng điểm không? Tôi nhìn thẳng vào cậu ta, đôi mắt lạnh như xương. Được, nhưng chỉ nếu em viết đoạn kết sao cho tôi tin là em sẽ đỗ đại học, không bị công an mời vì hành vi quấy rối. Cả lớp ồ lên, một vài tiếng vỗ tay nhỏ vang lên. Trì Dịch nhướng mày, môi cong cong, nụ cười nửa như thách thức, nửa như thú vị. Hệ thống trong đầu tôi tinh một tiếng. Cảnh báo, tỷ lệ của nam chính với giáo viên tăng 7%. Tôi suýt đánh rơi viên phấn. Khoan, đừng nói là cậu ta bắt đầu thích tôi chứ. Tối đó, khi về ký túc, tôi mở cuốn sổ bài giảng, bên trong có dòng chữ ai đó viết bằng mực đỏ. Cô ơi, nếu cô là nhân vật trong chuyện, liệu cô có dám viết lại kết thúc không? Tôi ngẩn người, tim bỗng đập nhanh một nhịp. Ngoài cửa sổ, gió thổi, lá rơi khẽ chạm vào khung kính. Và giữa khoảng tĩnh lặng ấy, hệ thống lại vang lên. Cảnh báo, thế giới chuyện đang bắt đầu lệch hướng. Tôi bắt đầu tin rằng vũ trụ này không chỉ trêu ngươi tôi, mà còn có âm mưu thật sự. Bởi mỗi lần tôi cố gắng giữ vai trò nghiêm túc của một giáo viên mẫu mực, hệ thống quái quỷ kia lại xuất hiện, đề xuất nhiệm vụ mới y như đang chơi game mô phỏng đời sống. Nhiệm vụ phụ, ngăn nam chính tán tỉnh nữ chính trong tiết học tiếp theo. Phần thưởng, 10 điểm ổn định thế giới chuyện. Cảnh báo, nếu thất bại, bạn có thể bị out khỏi thế giới hoặc bị viết lại nhân cách. Tôi thở dài, nói ngắn gọn, nếu tôi không kịp ngăn Trì Dịch với Hạ Tư Nhan hẹn hò, tôi có nguy cơ bị tẩy não và biến thành đúng kiểu giáo viên cay nghiệt trong truyện gốc. Mà tôi còn muốn sống chứ. Sáng hôm sau, vừa bước vào lớp, tôi đã thấy Hạ Tư Nhan, lớp trưởng gương mẫu, tóc buộc cao, ánh mắt sáng, đang nghiêm túc thu bài tập. Đối diện cô là Trì Dịch, ngồi tựa lưng ra ghế, chân gác lên ghế bên cạnh, miệng ngậm kẹo que, vẻ bất cần. Tôi chưa kịp mở miệng, đã nghe cậu ta nói nhỏ, đủ để tôi nghe thấy. Cậu định nộp giúp cả lớp à? Lớp trưởng tốt bụng của tôi. Tư Nhan ngẩng đầu, giọng nhỏ nhẹ nhưng dứt khoát. Cậu nộp bài đi, hôm qua tôi đã nhắc rồi. Quên rồi. Trì Dịch nhún vai,
ánh mắt nhàn nhạt. Nhưng nếu cậu chịu nộp giúp, tôi có thể mời trà sữa. Cái thể loại gì đây, tán tỉnh trá hình giữa ban ngày ban mặt à? Chỉ Dịch, tôi gọi, giọng lạnh tanh. Có ạ. Cậu ngẩng đầu, nụ cười vô lại nửa miệng. Cậu mời trà sữa cho cả lớp hay chỉ riêng lớp trường? Tùy cô thích kiểu nào. Tiếng cười rúc rích nổi lên khắp lớp. Tôi giơ viên phấn lên, ánh mắt cảnh cáo. Trước khi nghĩ đến việc tán ai đó, làm ơn hoàn thành bài tập trước. Nếu cần, tôi có thể tặng thêm 3 đề phân tích tình yêu trong thơ mới để cậu nghiền ngẫm. Tiếng cười lập tức tắt. Chỉ Dịch vẫn dựa vào ghế, nhưng đôi mắt đen sâu kia khẽ cong lên, lấp lánh ý cười. Cô giáo Tư Giao thật biết cách tra tấn người khác. Tôi cười nhẹ, cảm ơn, nghề nghiệp bắt buộc. Buổi chiều, khi dạy tiết thứ 4, tôi phát hiện một chuyện lạ. Mỗi lần tôi quay lưng viết bảng, trên không trung lại hiện ra dòng chữ mờ sáng. Cô giáo, nữ chính đang đỏ mặt. Cô ơi, nam chính nhìn cô chằm chằm kìa. Tôi quay đầu lại, quả nhiên, Chỉ Dịch đang nhìn. Không phải kiểu nhìn của học sinh dành cho giáo viên, mà là ánh nhìn sâu, như thể tôi là câu hỏi duy nhất cậu không bao giờ muốn có đáp án. Tôi lúng túng né tránh, tim đập nhẹ một nhịp. Chết tiệt, tôi là người trưởng thành, không thể bị dao động bởi một cậu học sinh, 17 tuổi. Tan học, tôi gọi Hạ Tư Nhan ở lại. Cô bé ngẩng đầu, vẻ mặt ngoan ngoãn. Tư Nhan, em với Chỉ Dịch, thân lắm à? Cô hơi sững, rồi vội xua tay. Không ạ, cậu ấy chỉ hay trêu em thôi. Nhưng thật ra cậu ấy không xấu đâu, chỉ hơi bốc đồng. Tôi nhìn ánh mắt cô bé, ánh mắt trong veo, vừa thương hại vừa rung động non nớt. Tôi từng là người như thế, tin rằng chỉ cần lòng tốt là đủ để cảm hóa ai đó. Nhưng thực tế phũ phàng hơn nhiều. Tôi khẽ nói, Tư Nhan, nếu một người khiến em phải lo lắng mỗi ngày, thì dù có thích bao nhiêu, cũng phải học cách rời xa. Cô bé cúi đầu, im lặng. Tối đến, khi tôi đang ghi chép giáo án, hệ thống lại bật lên. Nhiệm vụ thành công, ngăn chặn tương tác tình cảm giữa nam nữ chính. Thưởng thêm 10 điểm ổn định. Nhắc nhở, nam chính đang hướng cảm xúc về bạn, vui lòng duy trì khoảng cách. Tôi nhăn mày. Khoảng cách? Làm sao duy trì, khi người ta cứ xuất hiện khắp nơi như oan hồn có wifi? Minh chứng là, ngay sáng hôm sau, khi tôi bước vào văn phòng, đã thấy Chỉ Dịch đang ngồi trên ghế đối diện bàn tôi, chân bắt chéo, áo đồng phục nửa mở, tay cầm tờ đơn xin học phụ đạo. Cậu ngẩng đầu, đôi mắt trong trẻo mà danh mãnh. Cô giáo, em muốn học thêm văn, riêng với cô. Cái bàn run lên vì tôi siết chặt nắm tay. Hệ thống trong đầu lại tinh một tiếng đầy trêu người. Cảnh báo, đường dây định mệnh bắt đầu hình thành. Tôi ngẩng đầu nhìn cậu ta, mỉm cười nhạt. Chỉ Dịch, em thật biết chọn cách tự chuốc khổ. Cậu ta cười, đôi mắt cong cong, khẽ nói như gió thoảng. Miễn là khổ vì cô, em chịu. Và thế là, tôi biết thế giới chuyện này đã chính thức lệch hướng. Tôi từng nghĩ việc bị xuyên vào chuyện học đường đã đủ thảm. Nhưng hóa ra, bi kịch thật sự là khi cả một diễn đàn độc giả đang xem tôi dạy học trực tiếp như xem show tạp kỹ. Mỗi lần tôi nói chuyện với học sinh, trên không trung lại hiện lên hàng trăm dòng bình luận mờ sáng như mưa sao băng. Ban đầu tôi tưởng là ảo giác, sau mới biết đó là hệ thống bình luận song song, kết nối với người đọc ngoài thế giới thật. Tức là tôi bị theo dõi 24/7 và khán giả có thể phản ứng trực tiếp với từng cái chau mày của tôi. Khán giả A, cô ơi, đừng nhìn Chỉ Dịch kiểu đó, ánh mắt cô đang phun pink filter đấy. Khán giả B, tôi cược 100 tệ là cô sẽ siêu lòng trong 3 chương nữa. Khán giả C, không đâu, cô ấy sẽ dạy dỗ nam chính thành người, kiểu mô típ cảm hóa cổ điển. Tôi nghiến răng, lạnh lùng giơ tay chấm bài tập. Các em đọc kỹ đề, đừng để tâm đến thứ ảo tưởng như tình yêu học đường. 10 giây sau, bình luận bật lên. Cô nói vậy mà giọng run thế kia, ai tin? Tôi gần như hét lên, AI làm cái hệ thống này, ra đây tôi chấm 0 điểm. Không có ai trả lời, chỉ có tiếng cười của Chỉ Dịch vang lên phía sau. Cô giáo, cô đang nói chuyện với ai vậy? Tôi quay lại cậu ta dựa cửa, nụ cười tà tà, ánh mắt sáng như đang giấu cả giải ngân hà. Không ai cả. Tôi hít sâu. Em đến đây làm gì? Em đến học thêm, như đã hứa. Cậu đặt tập vở xuống, ngồi đối diện tôi, vẻ mặt nghiêm túc hiếm thấy. Lúc ấy tôi chợt nhận ra, giữa ánh đèn bàn và khoảng không tĩnh lặng, gương mặt thiếu niên kia không còn vẻ ngông cuồng mà lại rất cô độc. Suốt buổi học, Chỉ Dịch chẳng nghịch ngợm gì. Cậu viết từng dòng thơ, hỏi tôi về nghĩa ẩn dụ của trăng trong nước và hoa trong gương. Tôi giảng, cậu lắng nghe. Nhưng trong đầu tôi, dòng bình luận vẫn không ngừng nhấp nháy. Trời ơi, nam chính hiền thế này là BUG hệ thống chắc chắn. Có ai để ý ánh nhìn của cậu ta khi cô giáo nói đến chữ nhớ thương không?
Tác giả, cô có đang rewrite lại cốt truyện không vậy? Lúc ấy, tôi bỗng thấy da gà nổi khắp người. Tác giả, tức là có ai đó đang chỉnh sửa chuyện này trong khi tôi đang sống trong nó. Tan buổi, Chi Dịch thu dọn vở, chậm rãi nói. Cô, em có thể hỏi một câu không? Ừ, cô có bao giờ thấy mọi thứ xung quanh như không thật không? Cậu cúi đầu, giọng khẽ như gió, giống như có ai đó đang nhìn mình, điều khiển mọi thứ. Tôi cứng người. Câu hỏi ấy y hệt những gì tôi muốn hỏi ngược lại. Nhưng tôi không dám nói. Đừng nghĩ linh tinh, tôi đáp khẽ. Em chỉ cần lo học thôi. Cậu mỉm cười, đôi mắt sâu thẳm. Nếu học để thoát khỏi thế giới này, em sẽ học thật giỏi. Tối đó, khi tôi trở về ký túc, mở cuốn sổ ghi chép, hệ thống bỗng sáng rực. Cảnh báo, cốt truyện bị sửa đổi. Tác giả ẩn danh đang viết lại chương giáo viên và học sinh học thêm riêng tư. Ngay sau đó, hàng trăm bình luận tràn ngập không trung. Tác giả đổi tuyến rồi, nam chính yêu cô giáo thật rồi. Hệ thống sập CMNR, mọi người chạy mau. Ủa, có ai thấy cái nick Tinh Lam 07 không? Nó đang chỉnh cốt truyện trực tiếp kìa. Tôi nhìn dòng chữ Tinh Lam 07 hiện giữa không trung, lòng lạnh buốt. Cái tên ấy chính là bút danh của tôi ở thế giới thật. Tôi sững người. Nếu tác giả đang chỉnh cốt truyện và tác giả là tôi, thì phải chăng người đã viết nên thế giới này và vô tình tự nhốt mình vào đây chính là tôi? Bình luận cuối cùng, cô giáo, có lẽ cô không chỉ xuyên vào chuyện đâu, cô xuyên vào chính tiểu thuyết mình từng viết. Thời tiết bất chợt lạnh. Gió từ cửa sổ thổi vào, làm tung tờ giấy chấm điểm tôi để quên trên bàn. Trên góc phải, nét chữ viết ngoáy quen thuộc, Chi Dịch âm 48/100. Tôi chau mày. Cậu ta thiệt tình, làm văn như viết status dằn mặt xã hội, tình yêu là thứ vô dụng khi người ta đói. Tôi đã gạch đỏ cả đoạn, còn viết thêm, văn học không chỉ nói về đau khổ, mà là cách con người vượt qua nó. Hôm sau, khi tôi trả bài, Chi Dịch nhận tờ giấy, đọc dòng tôi ghi. Cậu ta không nói gì, chỉ cười nhạt, nhét vào ngăn bàn. Nhưng buổi chiều, tôi thấy cậu ngồi một mình trong lớp, nhìn ra sân bóng, đôi mắt trống rỗng. Tôi bước lại gần. Cậu không về à? Không có ai ở nhà cả. Câu trả lời nhẹ tênh, nhưng lại khiến tim tôi khựng lại. Trước giờ tan học, có mưa nhỏ. Tôi dừng dưới hiên, thấy Chi Dịch vẫn ngồi đó, áo đồng phục ướt nửa vai, tay chống cằm. Không định về thật sao? Cậu ngẩng đầu, cười nửa miệng. Cô giáo, cô có biết cảm giác sống mà không ai cần mình là thế nào không? Tôi im lặng. Cha dượng tôi thích rượu, mẹ bỏ đi từ khi tôi 10 tuổi. Giọng cậu nhẹ bẫng. Mỗi ngày tôi đều tự nhủ, chỉ cần qua được hôm nay. Nhưng rồi, chẳng ai nhớ là tôi đã qua được. Ánh đèn hành lang hắt lên gương mặt cậu, ánh sáng mờ nhạt ấy khiến đôi mắt Chi Dịch trở nên trong suốt một cách kỳ lạ. Giống như một người không thuộc về thế giới này. Tôi nuốt xuống nỗi nghẹn, khẽ hỏi. Thế còn bạn bè, hay nữ chính Hạ Tư Nhan? Cậu bật cười. Cô vẫn tin vào chuyện à? Hạ Tư Nhan thích cái phiên bản Chi Dịch trong sách, không phải tôi. Cậu chỉ vào ngực mình. Tôi chẳng bao giờ là kiểu người họ yêu được. Bình luận ẩn danh, tác giả viết đoạn này hay quá. Nhưng, nếu cô giáo thật sự cảm được cậu ta, chuyện này sẽ đi về đâu? Một người khác trả lời, không phải tác giả viết, mà chính cô giáo đang tự viết tiếp. Tôi nhìn màn mưa ngoài cửa, đột nhiên thấy khó thở. Nếu đây là chuyện tôi từng viết, vậy phải chăng chính tôi đã tạo ra bi kịch của cậu ấy? Chi Dịch quay sang, ánh mắt bình thản mà buồn bã. Cô Tư Giao, cô có tin vào định mệnh không? Tôi ngẩn người. Tôi từng tin, nhưng giờ tôi nghĩ định mệnh chỉ là lời ngụy biện cho lựa chọn của con người. Thế nếu lựa chọn của cô khiến người khác đau khổ thì sao? Giọng cậu như dao cắt qua màn mưa. Cô vẫn nghĩ mình là người viết nên tất cả à? Tôi sững người. Câu nói đó chẳng khác gì lời buộc tội. Chiều hôm ấy, tôi trở về ký túc, đầu óc rối bời. Mở cuốn sổ bài giảng, giữa trang trống xuất hiện dòng chữ tự động viết ra. Cô ơi, đừng khóc. Dù cô không viết nên tôi, thì tôi vẫn muốn tồn tại vì cô. Tôi đứng lặng nhìn, nước mắt rơi ướt mép giấy. Câu chữ ấy, nét viết chính là của Chi Dịch. Hôm sau, Chi Dịch không đến lớp. Tin đồn lan nhanh, cậu bị thương, đánh nhau với cha dượng say rượu. Tôi chạy đến bệnh viện, trái tim như bị ai bóp chặt. Trong phòng bệnh, cậu nằm trên giường, mặt dính vài vết băng, nhưng nụ cười vẫn hiện hữu. Cô đến thật à? Tôi gắt khẽ, em điên à, đánh nhau để làm gì? Vì em ghét cái thế giới này. Cô không hiểu đâu. Tôi cười chua chát, tôi hiểu hơn em nghĩ. Bởi tôi cũng từng muốn biến mất. Cậu quay sang, ánh nhìn dịu lại. Một lúc lâu sau,
Cậu hỏi nhỏ. Nếu cô có thể viết lại quá khứ, cô có thay đổi điều gì không? Tôi im lặng rất lâu. Rồi đáp, có. Tôi sẽ không để ai trong chuyện phải cô đơn. Cậu khẽ gật, mắt nhắm lại. Trong ánh sáng mờ, tôi nghe cậu thì thầm. Vậy cô hãy bắt đầu bằng em. Trường học, nơi lẽ ra chỉ có tiếng cười, hôm nay tràn ngập tin đồn. Hạ Tư Nhan bị hội fan nữ của Trì Dịch chơi xấu. Câu nói ấy lan khắp hành lang như một mũi dao sắc lạnh. Tôi đang trong phòng giáo viên thì hệ thống vang lên trong đầu, giọng khẩn. Nhiệm vụ khẩn cấp, nhân vật nữ chính gặp nguy hiểm. Vị trí, nhà vệ sinh tầng 3. Cảnh báo, nếu không cứu kịp, thế giới chuyện sẽ reset. Tôi chẳng kịp suy nghĩ, chạy thẳng ra ngoài. Mưa lất phất ngoài hành lang, ánh sáng trắng lạnh buốt. Tiếng cười khe khẽ vang vọng từ phía cuối dãy. Khi đẩy cửa nhà vệ sinh, mùi thuốc tẩy và nước trộn vào nhau. Trên nền gạch ướt, Hạ Tư Nhan bị dội nước lạnh, váy đồng phục ướt sũng, run rẩy quỳ sụp dưới sàn. Ba cô gái khác cười nhạo. Lớp trưởng Thanh cao, cũng có ngày biết lạnh hả? Coi như trả thù giúp Trì Dịch. Cô giáo lý mà thấy cảnh này chắc vui lắm. Tôi không nghĩ thêm. Các em đang làm cái gì đấy? Giọng tôi vang lên, lạnh đến mức chính tôi cũng ngạc nhiên. Ba đứa kia quay lại, mặt tái mét. Một đứa lắp bắp, cô ơi, bọn em chỉ đùa. Tôi giật lấy cây lau sàn, ném xuống sàn rầm một tiếng. Đùa? Đánh người là trò đùa sao? Không ai dám nói nữa. Tôi đỡ Hạ Tư Nhan dậy, khoác áo khoác của mình cho cô bé. Tay em lạnh ngắt, đôi môi tím tái. Cô, giọng Hạ Tư Nhan run run, em không sao, chỉ là em không hiểu tại sao họ ghét em. Tôi nén lại cơn giận, nói nhỏ. Không phải lỗi của em, lỗi là ở một thế giới thích nhìn người khác tổn thương để thấy mình thú vị. Bình luận xuất hiện, cô giáo Tư Giao, bét nữ chính trong lòng tôi. Ủa khoan, hình như hệ thống đang là không còn hiển thị tuyến tình yêu học bá nữa. Tôi dìu Tư Nhan ra khỏi đó, nhưng khi ra đến hành lang, chạm mặt Trì Dịch. Cậu đứng đó, ướt nhẹp vì mưa, ánh mắt nhìn chúng tôi tối sầm lại. Là ai làm? Giọng cậu khàn đặc. Tôi xử lý được rồi. Tôi đáp, em không cần xen vào. Cậu nhìn Hạ Tư Nhan, rồi nhìn tôi. Trong mắt cậu, có gì đó vừa vỡ vụn, vừa bùng cháy. Cô, cứu cô ấy à? Tôi ngạc nhiên. Thì sao? Trì Dịch cười nhạt, giọng lạc đi. Em tưởng cô chỉ biết dạy dỗ và phán xét. Câu nói ấy, không hiểu sao, đâm thẳng vào tim tôi. Tối hôm đó, cả trường nổ tung tin đồn. Cô Lý che giấu học sinh gây rối. Cô giáo bao che cho Trì Dịch. Cô giáo, học sinh có tình cảm mờ ám. Hệ thống trong đầu liên tục báo lỗi. Cảnh báo, thế giới chuyện bất ổn. Cốt truyện chính sụp đổ 30%. Tôi đập tay xuống bàn. Cút đi, hệ thống. Không thể, vì chính cô đã thay đổi cốt truyện. Tôi cứng người. Đêm, tôi đến ký túc nữ, mang chăn cho Hạ Tư Nhan. Cô bé nắm tay tôi, nghẹn ngào. Cô ơi, sao cô tốt với em vậy? Tôi cười khẽ, vì không ai từng tốt với tôi khi tôi cần. Bình luận ẩn danh, câu này, cô giáo không nói với Hạ Tư Nhan đâu, cô nói với chính mình. Khi tôi trở về, trời đã khuya. Bước vào lớp học trống, tôi thấy ai đó ngồi trong bóng tối. Là Trì Dịch. Ánh trăng rọi xuống, soi rõ đôi mắt cậu, mệt mỏi, bướng bỉnh, nhưng dịu dàng lạ lùng. Cô có biết lúc cô lao vào cứu Tư Nhan, em sợ thế nào không? Cậu nói khẽ. Tôi nhìn cậu, tim khẽ run. Em sợ gì? Em sợ, cô sẽ biến mất, giống như tất cả những người em từng quan tâm. Tôi muốn nói điều gì đó, nhưng cổ họng nghẹn lại. Trì Dịch bước đến, đứng rất gần. Mọi người đều coi cô là người phá kịch bản, nhưng với em, cô là người duy nhất thật trong thế giới giả này. Hệ thống vang lên, giọng méo mó. Nguy cơ tình cảm vượt mức, tình tuyến cấm sắp kích hoạt. Tôi chưa kịp phản ứng thì Trì Dịch đột ngột cúi đầu, trán cậu chạm nhẹ vào vai tôi. Một cái chạm rất nhẹ, mà tôi thấy tim mình chao đảo. Cô ơi, giọng cậu run run, như sợ hãi chính cảm xúc của mình. Đừng rời khỏi em, được không? Tôi không trả lời. Chỉ có mưa ngoài cửa sổ rơi xuống, hòa cùng tiếng tim mình đập loạn. Sau đêm đó, thế giới bắt đầu thay đổi. Những dòng chữ hướng dẫn trong không trung, vốn luôn ra lệnh cho tôi ngăn nam nữ chính lại gần nhau, bỗng biến mất. Không còn nhiệm vụ, không còn cảnh báo. Chỉ còn sự im lặng đáng sợ, như thể ai đó đã tắt hết công tắc. Ngày hôm sau, tôi đến lớp. Hạ Tư Nhan nghỉ học. Trì Dịch ngồi bàn cuối, đầu cúi thấp, tay xoay chiếc bút. Không hiểu vì sao, cậu không còn ánh nhìn ngang tàng thường thấy.
Thay vào đó là sự yên lặng khiến người khác muốn đến gần. Giờ ra chơi, tôi giả vờ chấm bài, nhưng vẫn liếc nhìn cậu. Cậu đột ngột ngẩng đầu, ánh mắt bắt gặp tôi, khẽ cười. Cô giáo, cô đang nhìn ai thế? Tôi ho khẽ, nhìn xem ai chưa nộp bài tập tuần. À, vậy thì cô đang nhìn đúng người rồi. Cậu dựa vào ghế, giọng nhẹ bẫng. Nhưng hôm nay, em không muốn nộp. Tôi nhíu mày. Lý do? Vì hôm nay em không đóng vai học sinh ngoan nữa. Tôi cứng họng. Ý em là sao? Cậu nhìn tôi, giọng nhỏ mà rõ từng chữ. Em không muốn làm nam chính trong chuyện của người khác. Bình luận khẩn, ối, BUG xuất hiện rồi, nam chính phản chuyện rồi. Tác giả ơi, cô sửa đi kìa, reset mau lên. Khoan, hình như tác giả im rồi. Chi Dịch đứng dậy, đến sát bàn tôi. Khoảng cách giữa hai người gần đến mức tôi cảm nhận được hơi thở cậu. Cô có bao giờ nghĩ, nếu thế giới này chỉ là chuyện, vậy cô và em đều không thật sao? Tôi lùi lại một bước, tim đập loạn. Đừng nói bậy, Chi Dịch, em chỉ đang bị ám ảnh vì mấy chuyện vừa rồi thôi. Cậu bật cười, nhưng nụ cười ấy đầy cay đắng. Thế sao em thấy cô thật hơn tất cả bọn họ? Cô biết không, bọn họ lặp lại y hệt mỗi ngày, chỉ cô là khác. Câu nói ấy khiến máu tôi lạnh buốt. Tôi từng thấy học sinh trốn tiết, từng thấy trẻ con nổi loạn, nhưng chưa từng thấy ai nhận thức được mình đang trong chuyện. Chiều đó, trường học có lễ chào cờ. Khi tôi bước lên bục, hệ thống đột nhiên bật sáng trở lại. Cảnh báo nghiêm trọng, nhân vật Chỉ Dịch đang phá tuyến cốt truyện chính. Tác giả, hãy loại bỏ đối tượng, hoặc thế giới sẽ sụp đổ. Tôi run tay, nhìn xuống sân trường, nơi Chỉ Dịch đang đứng trong hàng. Cậu ngẩng đầu, nhìn tôi, ánh mắt bình tĩnh lạ thường. Cô ơi, nếu thế giới này phải sụp đổ, ít nhất em muốn nhìn thấy cô cười lần cuối. Buổi tối, tôi nhận được tin, Chỉ Dịch bị đình chỉ học. Lý do, gây rối, đập bảng điện tử trong lớp. Thầy hiệu trưởng yêu cầu tôi viết bản tường trình. Tôi đi tìm cậu ở sân sau. Cậu ngồi trên bậc thềm, áo đồng phục dính bụi phấn, tay vẫn cầm viên đá nhỏ, vật chứng tội lỗi. Em phá bảng làm gì? Tôi hỏi, giọng mệt mỏi. Vì nó dám chiếu cảnh em hôn cô. Cậu ngẩng lên, cười mà mắt ướt. Em không nhớ mình làm thế, nhưng cái màn hình đó, tự phát. Tôi choáng váng. Hệ thống, hay ai đó đang viết tiếp chuyện này mà tôi không biết. Tôi ngồi xuống bên cạnh. Em không nên làm thế, Chỉ Dịch. Dù đây là chuyện hay thế giới thật, cũng không thể đảo loạn mọi thứ chỉ vì một cảm xúc nhất thời. Cậu nhìn tôi, ánh mắt sáng như có hàng ngàn câu hỏi chưa nói được. Thế còn cô có cảm xúc thật không? Tôi im lặng. Cậu khẽ cười. Em chỉ cần biết, nếu cô ở đây, em còn lý do để không biến mất. Bình luận ẩn danh, nam chính đang viết lại định mệnh của chính mình. Tác giả không còn quyền điều khiển nữa rồi. Hệ thống mất ổn định, khởi tạo cảnh báo cấp độ cuối. Đêm, tôi mơ thấy bảng đen khổng lồ giữa hư không. Trên đó, dòng chữ viết bằng phấn trắng dần hiện ra. Nếu cô muốn cứu thế giới, hãy để nam chính yêu nữ chính. Nếu cô muốn cứu Chỉ Dịch, hãy để cậu ta yêu cô. Tôi bừng tỉnh, mồ hôi lạnh thấm áo. Ngoài cửa sổ, ánh đèn mờ lay động và một giọng nói quen thuộc vang lên. Cô ơi, em vẫn ở đây. Đêm đó mưa như chút. Mưa gõ lên mái tôn, lên ô cửa kính, như ai đó đang cố gõ cửa trái tim tôi. Tôi ngồi trong ký túc giáo viên, chồng giáo án rơi lả tả dưới sàn, hệ thống trong đầu bật sáng từng hồi, dòng cảnh báo đỏ nhấp nháy. Cốt truyện tan rã 80%. Nhân vật Chỉ Dịch mất kiểm soát. Khuyến cáo, hủy bỏ tuyến cảm xúc ngay lập tức. Tôi ôm đầu, thì thào, tôi không thể. Không thể xóa đi thứ cảm xúc đã lớn lên từng ngày, lặng lẽ, vô lý, nhưng quá thật. Tôi đã từng dạy rằng văn học là để cảm nhận, không phải để trốn chạy. Nhưng giờ đây, chính tôi đang bị cảm xúc của mình dồn đến mép vực thẳm. Tiếng gõ cửa vang lên. Ban đầu nhẹ, sau đó mạnh dần. Tôi mở cửa, Chỉ Dịch đứng đó, ướt sũng trong mưa, đồng phục dính sát vào người, đôi mắt đen sâu thẳm nhìn tôi. Cô, vẫn còn ở đây. Giọng cậu run nhẹ, vừa thở vừa cười. Tôi sững lại. Em điên rồi à? Trời mưa thế này mà ra đường. Em sợ. Một câu nói đơn giản, khiến tim tôi như bị bóp nghẹt. Sợ gì? Tôi hỏi khẽ. Em sợ, cô sẽ biến mất. Sợ sáng mai thức dậy, tất cả lại reset, em lại thành thằng con trai ồn ào, còn cô thì quay về làm nhân vật phụ chẳng ai nhớ. Tôi nghẹn lời. Mưa đập ràn rạt ngoài cửa, hắt lên nền nhà từng vệt sáng. Cậu bước vào, mùi mưa và mùi thuốc sát trùng hòa lẫn. Chỉ Dịch,
em về đi. Tôi cố nói thật cứng. Cô là giáo viên, em là học sinh. Không được. Cậu cắt ngang, thế nếu em không phải học sinh thì sao? Giọng cậu khàn đặc, ánh mắt đau đớn. Nếu thế giới này sụp đổ, nếu chỉ còn lại cô và em, cô còn sợ gì nữa? Bình luận liên tục tràn ra. Trời ơi, stop đi. Tác giả ơi, cô đang khóc hả? Hệ thống là, cốt truyện đang rewrite theo cảm xúc của họ. BUG cấp độ cuối, không thể đảo ngược. Tôi siết chặt tay. Em không hiểu đâu, mọi thứ này, không có thật. Cậu tiến lại gần, từng bước một, ướt lạnh, giọng trầm thấp. Không có thật à? Thế nước mắt cô là gì? Thế tim em đang đập vì ai? Tôi muốn lùi, nhưng không thể. Hơi thở cậu phả nhẹ lên gò má tôi. Cô ơi, cậu gọi, giọng như lời cầu xin. Cho em một lần được sống thật, dù chỉ trong chuyện. Tôi nhắm mắt. Và khi môi cậu khẽ chạm vào môi tôi, chỉ một thoáng thôi, cả thế giới như nổ tung. Ánh sáng đỏ lóe rực. Âm thanh hệ thống gào lên trong đầu. Cảnh báo khẩn cấp, cấm tuyến kích hoạt, cốt truyện chính sụp đổ hoàn toàn. Thế giới đang reset. Tôi đẩy cậu ra, nước mắt hòa trong mưa. Em không nên làm thế. Em biết. Cậu cười, nụ cười nghẹn ngào mà đẹp đến xót xa. Nhưng nếu không làm, em sợ mình sẽ không còn tồn tại. Mọi thứ bắt đầu méo mó. Bảng đen nứt ra, hành lang biến mất, tiếng mưa hòa vào tiếng dữ dội của hệ thống. Thế giới truyện tan rã 95%. Nhân vật tự do vượt quyền điều khiển. Tôi nắm lấy vai cậu. Trì Dịch, nghe cô nói, em không phải thật, nhưng em khiến cô tin rằng cảm xúc này là thật. Cậu chạm tay lên má tôi, ánh mắt dịu dàng, khẽ nói. Vậy là đủ rồi, cô giáo, em chỉ cần được thật trong lòng cô, một lần thôi. Rồi ánh sáng nuốt trọn tất cả. Mưa, lớp học, hành lang, mọi thứ đều tan thành hạt sáng nhỏ, bay lên hư không. Bình luận cuối cùng hiện lên trong khoảng không. Cốt truyện kết thúc. Không, đây chỉ là bắt đầu. Hệ thống, kích hoạt quy trình reset, xóa ký ức của nhân vật phụ. Cô giáo Lý Tư Giao, chuẩn bị rời khỏi thế giới truyện. Tôi cố giơ tay về phía Trì Dịch, nhưng chỉ còn khoảng không lạnh giá. Trong khoảnh khắc ấy, tôi nghe thấy giọng cậu vang lên đâu đó, mơ hồ mà rõ ràng. Nếu có thế giới khác, em sẽ tìm cô. Rồi tất cả chìm vào bóng tối. Không còn gì nữa. Không còn lớp học, không còn tiếng mưa, không còn hơi ấm của người từng gọi tôi là cô ơi bằng giọng khàn khàn đầy cố chấp. Chỉ có ánh sáng trắng vô tận. Tôi lơ lửng trong khoảng không trống rỗng, mọi âm thanh bị nuốt chửng. Hệ thống vang lên, giọng méo mó như máy bị ngập nước. Đang xóa nhân vật phụ, Lý Tư Giao. Đang khôi phục cốt truyện gốc, tình đầu của học bá. Tác giả ẩn danh, vui lòng xác nhận lệnh reset. Tôi run run, cố mở miệng, tôi không muốn. Lỗi hệ thống, không thể hủy lệnh. Xóa ký ức bắt đầu trong 10 giây. Màn hình ký ức mở ra trước mắt tôi, từng cảnh, từng đoạn đối thoại, từng nụ cười của Trì Dịch. Cậu học sinh cứng đầu, thích chống đối, thích cười, thích hỏi mấy câu làm người ta nghẹn. Cô có bao giờ nghĩ thế giới này không thật không? Nếu chỉ có cô và em, cô còn sợ gì nữa? Tôi bật khóc, tiếng khóc tan trong khoảng trắng. Hệ thống, xin đừng xóa cậu ấy. Xin đừng. Không thể. Cốt truyện phải quay về nguyên dạng. Nhân vật nam chính, reset. Ngay sau đó, Trì Dịch xuất hiện giữa hư không, như một vệt sáng cô đơn đang dần tan. Cậu mỉm cười, ánh mắt dịu dàng hơn bao giờ hết. Cô ơi, Trì Dịch, đừng. Cậu vươn tay, chạm vào không khí, nơi đáng lẽ là má tôi. Cô biết không, em chưa bao giờ sợ mất gì cả, nhưng em sợ mất cô. Ánh sáng bắt đầu rút đi, cơ thể cậu dần trong suốt. Tôi muốn chạy lại, nhưng chân tôi cũng tan ra như khói. Nếu có thế giới khác, em sẽ tìm cô. Câu nói ấy, tôi nghe lại lần thứ hai, nhưng lần này, nó vang vọng như một lời thề được khắc sâu vào tim tôi. Bình luận từ người đọc ngoài thế giới thật. Trời ơi, tác giả ơi, sao cô viết ác thế? Không phải kết thúc thật đâu đúng không? Hệ thống sập rồi kìa, tôi không thấy chuyện cập nhật nữa. Thời gian trôi ngược. Tôi thấy lại buổi sáng đầu tiên mình đến lớp, thấy lại viên phấn trắng vỡ đôi khi ném trúng trán cậu. Thấy ánh mắt nghịch ngợm ấy, thấy nụ cười của tôi, lúc ấy còn bình thản, chưa từng biết đến sự rung động. Rồi tất cả biến thành mảnh vụn sáng, vỡ tan ra. Khi mọi thứ dừng lại, chỉ còn lại một cuốn sổ nhỏ trôi giữa hư vô. Trên bìa viết, nhật ký của cô giáo Lý Tư Giao. Tôi mở ra, những dòng chữ cuối cùng hiện lên, do chính tay tôi viết trước khi bị xóa. Nếu ai đó đọc được cuốn sổ này, xin hãy nhớ rằng, trong một thế giới từng là chuyện, đã có một cậu học sinh thật sự biết yêu.
Và một cô giáo đã không đủ can đảm để nói rằng mình cũng vậy. Hệ thống, dòng cuối cùng. Xóa hoàn tất. Nhân vật phụ Lý Tư Giao không còn tồn tại. Khởi tạo lại cốt truyện gốc. Mọi thứ tối đen. Rồi im lặng. Nhưng ở góc sâu nhất của khoảng trắng ấy, một mẩu dữ liệu lỗi nhỏ vẫn lấp lánh. Không bị xóa. Không thuộc về thế giới cũ. Trong mẩu dữ liệu đó, chỉ có 2 chữ viết nguệch ngoạc. Đừng quên. Tiếng máy đo nhịp tim vang đều đặn. Bíp bíp bíp. Âm thanh đơn điệu mà lạ lẫm, như thể tôi đã nghe nó từ rất xa, rất lâu rồi. Ánh sáng trắng chói mắt. Tôi mở mắt, cổ họng khô rát, ngực nhói. Trần bệnh viện. Tôi đang nằm trên giường, tay chuyển nước, đầu quấn băng. Bên cạnh, cô y tá thở phào. Cô tỉnh rồi à? May quá. Cô bị sét đánh nhẹ, ngất suốt 2 ngày liền. Tôi nhắm mắt lại. Sét đánh. 2 ngày. Mọi thứ ùa về lớp học, bảng đen, tiếng mưa, ánh nhìn của Chỉ Dịch. Không thể nào. Tôi thì thầm. Đó là mơ sao? Tôi run run nhìn quanh, trên bàn đầu giường có điện thoại. Màn hình hiển thị thông báo mới. Tình đầu của Học Bá, chương mới đã ra mắt. Tôi không định mở. Nhưng ngón tay tôi vẫn tự động chạm vào. Màn hình sáng lên. Chương mới, giáo viên biến mất, để lại cuốn nhật ký. Tôi đọc từng dòng. Câu chữ giống hệt nét viết của tôi trong mơ. Cô giáo Lý đã rời đi, để lại một cuốn sổ. Nam chính đọc nó, khóc. Tôi nghẹn. Trong câu cuối cùng, tác giả viết. Có lẽ cô ấy chưa bao giờ tồn tại, nhưng ký ức về cô vẫn còn ở đây, như một lỗi không thể xóa. Tim tôi đập loạn. Ở dưới phần bình luận có hàng ngàn lời của độc giả. Tác giả đổi kết thúc rồi. Chỉ Dịch khóc, tôi cũng khóc. Không ngờ chuyện học đường lại đau thế này. Và ở dòng nhỏ nhất, bị ẩn đi, có một bình luận từ tài khoản cũ của tôi Tinh Lam 07. Vì tôi yêu thế giới mình từng viết, và tôi không muốn xóa cậu ấy nữa. Tôi cắn môi. Bàn tay run rẩy đặt lên ngực. Phải chăng, thế giới đó thật sự từng tồn tại và tôi vừa được đưa trở lại sau khi nó sụp đổ. Buổi chiều, tôi xin xuất viện sớm. Trên đường về nhà, bầu trời xám cho, mây trôi thấp. Mọi thứ có vẻ bình thường, nhưng trong tôi, có thứ gì đó vẫn chưa biến mất. Đêm, khi mở máy tính để xem lại bản thảo, tôi thấy trong thư mục bản nháp chưa hoàn thành xuất hiện một file lạ. Giữa hai thế giới, bản gốc chưa từng công bố. Tôi mở ra. Trang đầu tiên chỉ có một dòng. Nếu cô không quên tôi, thì tôi vẫn ở đây. Ngay lúc ấy, đèn trong phòng nhấp nháy. Màn hình lóe sáng, và giữa khoảng trắng, hiện ra một dòng chữ mờ nhạt như hơi thở. Cô ơi, em học lại văn được chưa? Tôi bật cười, mà nước mắt rơi lã chã. Em đến muộn rồi, Chỉ Dịch. Tôi thì thầm, nhưng cô vẫn nhớ em. Bình luận cuối. Tác giả không bao giờ thật sự quên nhân vật của mình. Vì mỗi nhân vật đều là một phần linh hồn cô để lại trong trang viết. Ngày hôm sau, tôi đi dạy lại. Trường mới, lớp mới, nhưng không hiểu sao, khi bước vào phòng, tôi vẫn theo thói quen nhìn xuống bàn cuối. Ghế trống, chỉ có một quyển vở cũ, bìa màu xanh, đặt lặng lẽ. Tôi mở ra. Trên trang đầu tiên, nét chữ nghiêng nghiêng quen thuộc. Nếu đây là thế giới thật, vậy cô phải sống thật tốt nhé. Tôi mỉm cười. Bên ngoài cửa sổ, nắng chiếu vào bàn, rực rỡ đến lạ. Và trong nắng ấy, tôi dường như thấy bóng một chàng trai mặc đồng phục, đang cười với mình từ xa. Tháng 3, gió xuân se lạnh. Sau khi xuất viện, tôi bắt đầu dạy ở một trường mới trung học Thịnh Hoa, cách nơi cũ khoảng 3 quận. Trường này yên tĩnh hơn, học sinh ngoan hơn, và mọi thứ đều bình thường đến mức tôi cảm thấy trống rỗng. Mỗi sáng, tôi vẫn dạy văn, vẫn đọc lại những bài thơ mình từng giảng trong thế giới kia. Chỉ khác là, mỗi khi nói đến chữ định mệnh, cổ họng tôi lại khựng lại. Tôi không kể với ai về giấc mơ ấy. Người ta sẽ nghĩ tôi điên, hoặc stress quá độ. Nhưng đêm nào tôi cũng mở lại file giữa hai thế giới file kỳ lạ mà tôi chưa bao giờ viết chỉ để đọc đi đọc lại câu đó. Nếu cô không quên tôi, thì tôi vẫn ở đây. Tôi không quên. Không bao giờ. Sáng thứ hai, lớp 11A bước vào tiết văn đầu tiên. Tôi đứng trên bục, mỉm cười, giới thiệu nhẹ nhàng. Chào các em, cô là Lâm Tư Giao. Cô mong rằng trong năm nay, chúng ta sẽ cùng học, cùng viết, và cùng sống thật. Cả lớp vỗ tay. Tôi quay người viết tên mình lên bảng, phấn lạo xạo. Khi quay lại, tôi thấy cậu. Bàn cuối, cạnh cửa sổ. Một học sinh mới chuyển, đồng phục gọn gàng, tóc hơi rối, ánh mắt đen sâu, và nụ cười nhàn nhạt quen thuộc đến mức tôi thấy cả thế giới như ngừng thở. Em là học sinh mới à? Tôi hỏi, cố giữ giọng bình tĩnh. Cậu đứng dậy,
gật đầu, giọng trầm và ấm đến mức mọi ký ức vỡ tung. Vâng, em tên là Chỉ Dịch. Phấn trong tay tôi rơi xuống đất, vỡ đôi. Cả lớp xôn xao. Chỉ riêng tôi đứng lặng, tim đập dồn dập, sống mũi cay xè. Giờ ra chơi, cậu bước đến gần tôi, đưa một tờ giấy nhỏ. Cô ơi, đây là hồ sơ nhập học. Tôi cầm lấy, run run đọc qua. Ngày tháng, năm sinh, địa chỉ, tất cả đều thật, không có gì bất thường. Chỉ có ở phần chữ ký học sinh, dòng mực xanh hơi nhòe nước. Nếu cô đọc được, nghĩa là em đã giữ lời. Tôi ngẩng lên. Cậu đang nhìn tôi, ánh mắt tĩnh lặng nhưng chứa cả bầu trời cũ. Cô ơi, cậu nói nhỏ, chỉ đủ tôi nghe. Em nghĩ mình từng gặp cô rồi, ở đâu đó, nơi có mưa và bảng đen. Tôi khẽ cười. Không nước mắt, không run rẩy, chỉ một niềm an yên dịu dàng tràn lên trong tim. Có lẽ là duyên phận. Tôi đáp khẽ. Em ngồi đi. Buổi chiều, khi tan lớp, tôi nhìn qua cửa sổ. Ánh nắng xuyên qua những tán lá, rơi lên vai cậu. Gió thổi tung tập vở, vài trang bay lả tả ra ngoài hành lang. Tôi chạy theo, nhặt lên một tờ. Trên đó là đoạn thơ ngắn, chữ nghiêng nghiêng. Có người từng tồn tại trong giấc mơ, rồi biến mất khi ta tỉnh dậy. Nhưng gió vẫn nhớ mùi hương ấy. Như em nhớ cô, người viết nên thế giới này. Tôi đứng lặng, nhìn dòng chữ run rẩy dưới ánh hoàng hôn. Nụ cười của tôi nhạt dần, rồi tan trong gió. Bình luận cuối cùng hiện lên trên nền trắng. Chuyện kết thúc rồi, nhưng tôi tin, ở đâu đó, cô giáo và Chỉ Dịch vẫn đang sống trong lớp học nhỏ của riêng họ. Bởi vì chỉ có trong tình yêu, thế giới mới thật sự được viết lại. Kết thúc mở. Ngày hôm sau, khi tôi bước vào lớp, phấn trên bảng đã có sẵn một dòng chữ. Cô ơi, hôm nay trời không mưa. Tôi mỉm cười, viết thêm một dòng phía dưới. Nhưng em vẫn là cơn mưa trong lòng cô.